Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đến Minh Đấu Sơn Mạch, Hoắc Vũ Hạo lập tức nhận ra bầu trời nơi đây đang rực sáng bởi hàng ngàn luồng hồn đạo xạ tuyến và pháo đạn. Nhật Nguyệt Đế Quốc đã biến cả dãy núi thành một pháo đài bất khả xâm phạm với hơn 3.000 họng súng chĩa ra như một con nhím khổng lồ. Ở phía đối diện, Phê Tinh La cũng không phải dạng vừa. 500 cường giả cấp bậc hồn thánh không tấn công ồ ạt mà dùng chiến thuật thăm dò, tiêu hao năng lượng của đối phương. Sau một hồi giao tranh, kế hoạch có vẻ hiệu quả khi hỏa lực của phe Nhật Nguyệt yếu đi rõ rệt. Thừa thắng xông lên, đội quân hồn thánh bắt đầu áp sát, chuẩn bị tung đòn kết liễu. Nhưng đúng lúc này, dự cảm bất an của Hoắc Vũ Hạo trở thành sự thật, một cảm giác hủy diệt kinh hoàng ập đến. Trên đỉnh núi, một đạo bạch quang khổng lồ vô thanh vô tức chợt bắn ra quét ngang bầu trời, tốc độ quá nhanh, không một ai kịp phản ứng. Nơi tia sáng đi qua, mọi thứ biến thành trống rỗng, không gian, vũ hồn, sinh mệnh, tất cả đều bốc hơi trong im lặng. Hơn 200 trong số 500 hồn thánh tinh nhuệ đã biến mất vĩnh viễn, quân đoàn hồn thánh hùng mạnh của Tinh La sụp đổ hoàn toàn trong chớp mắt. Hoắc Vũ Hạo sững người, hắn chợt nhận ra thứ hủy diệt đội quân Tinh La vừa rồi chính là Tử Thần Chi Quang, vũ khí tối thượng của đế quốc Nhật Nguyệt do hồn đạo sư đệ nhất đại lục Tử Thần Đấu La sáng tạo. Đến lúc này, mọi thứ đã sáng tỏ. Nhật Nguyệt Đế Quốc không sợ bị lộ âm mưu vì chúng có trong tay lá bài tẩy đủ sức hủy diệt mọi sự phản kháng. Minh Đấu Sơn Mạch đã trở thành một tử địa không thể vượt qua. Nhận ra bản thân chẳng thể làm gì hơn, Hoắc Vũ Hạo biết mình không thể tiếp tục là một người lính quèn. Hắn quay đầu, dốc toàn lực bay về phía học viện Sử Lai Khắc. Tin tức kinh hoàng này phải được báo cho Hải Thần Các vì nó liên quan đến sự tồn vong của cả đại lục. Trong khi đó, tại soái tướng của quân Tinh La, không khí tang thương bao trùm, công chúa Cửu Cửu đau đớn vô cùng. Trước mặt Bạch Hổ công tước và các tướng lĩnh, nàng cúi đầu nhận lỗi vì đã nóng vội, đưa ra chiến thuật sai lầm, dẫn đến sự hy sinh của hơn 200 cường giả. Nghe vậy, Đế Hạo đã gạt bỏ ý kiến bất đồng, lấy đại cục làm trọng. Ông không truy cứu trách nhiệm mà lập tức vạch ra kế sách đối phó, vừa phải quấy nhiễu Minh Đấu Sơn Mạch để gây áp lực, vừa phải gửi viện quân cho Thiên Hồn Đế Quốc. Sau cuộc họp, công chúa Cửu Cửu suy sụp hoàn toàn, nàng thậm chí đã quỳ xuống trước mặt Bạch Hổ công tước để cầu xin ông cứu lấy đế quốc. Ngay sau đó, Đới Hạo cho gọi Đới Lạc Lê đến để tra hỏi về nguồn gốc của tin tình báo. Bị dồn vào chân tường, Đới Lạc Lê bèn tung ra vở kịch đã chuẩn bị sẵn. Hắn nói rằng tất cả là do sư phụ mình nghĩ ra. Vị sư phụ thần bí này là người đã dùng phương pháp đánh đập để giúp vũ hồn của hắn tiến hóa thành huyết hổ. Nghe Đới Lạc Lê mô tả về một người bịt mặt có khả năng ẩn thân và thực lực kinh người, Đới Hạo bỗng chấn động. Ông không những tin sái của câu chuyện mà còn mừng rỡ nói: "Lão sư ngươi dĩ nhiên không phải người xấu. Người này ta biết, đã từng 2 lần cứu tính mạng của ta." Ông không hề hay biết, vị sư phụ thần bí mà ông hết lời ca ngợi và cảm kích lại chính là người con trai mà ông đã dùng bỏ. Cũng trong lúc này, Hoắc Vũ Hạo đã về đến học viện Sử Lai Khắc, vừa đặt chân lên đảo Hải Thần, trái tim hắn như ngừng đập. Trước mắt hắn, một thiếu nữ với mái tóc dài màu phấn lam, đôi mắt to tròn, xinh đẹp tượng nữ thần đang bước tới. Đông Nhi. Không một giây do dự, Hoắc Vũ Hạo dùng thuấn di lao đến, ôm chầm lấy cô gái vào lòng, nước mắt tuôn rơi vì vui mừng và nhớ nhung. Đáp lại hắn, một giọng nói vừa tức giận vừa xa lạ vang lên: "Người chán sống rồi sao?" Dứt lời, một lực lượng quang minh khổng lồ bùng nổ, hất văng Hoắc Vũ Hạo ra xa. Cô gái trước mặt dù có dung mạo giống hệt Vương Đông Nhi, nhưng lại sở hữu 7 vòng hồn hoàn với cấu hình khủng bố và một đôi long rực lam kim sắc rực rỡ. Hoắc Vũ Hạo bị cô gái tự xưng là Đường Vũ Đồng tấn công không nương tay. Dù có dung mạo y hệt Đông Nhi, nhưng sức mạnh của cô gái này lại là sự kết hợp kinh người giữa quang minh nữ thần điệp và Hoàng Kim Long. Hoắc Vũ Hạo vừa đánh vừa né, trong lòng không nỡ ra tay. Nhưng trong một khoảnh khắc quyết định, hắn tung ra đòn tấn công chứa đựng toàn bộ nỗi nhớ nhung vô tận, không chỉ chặn được Quang Minh Long thần trảm của đối phương mà còn khiến Đường Vũ Đồng chấn động tâm thần, trong đầu hiện lên vô số hình ảnh xa lạ. Đúng lúc này thì Huyền Lão xuất hiện, cô gái kia liền quay người biến mất. Nhìn ánh mắt thất thần của Hoắc Vũ Hạo, ông liền nói cho hắn biết, trên người Đường Vũ Đồng không chỉ có dấu vết của Đông Nhi mà còn có cả của Vương Thu Nhi. Rất có thể, linh hồn hiến tế của Thu Nhi đã dung hợp với Đông Nhi, cứu sống cô và tạo ra một con người hoàn toàn mới như hiện tại. Bí ẩn về thân phận của Đường Vũ Đồng trở nên phức tạp hơn bao giờ hết. Trở về Hải Thần Các, gác lại chuyện tình cảm, Hoắc Vũ Hạo lập tức báo cáo toàn bộ tình hình chiến sự cho các trưởng lão, cả học viện Sử Lai Khắc chấn động. Đối mặt với kẻ địch quá mạnh và xảo quyệt, mọi người quyết định tạm thời không tham chiến, tập trung thu thập tình báo và tăng tốc phát triển nội lực. Bên cạnh đó, dốc toàn lực tài nguyên cho Đường môn để xây dựng một quân đoàn hồn đạo sư của riêng mình. Quân đoàn này sẽ được trang bị những hồn đạo khí tân tiến nhất, được may đo cho từng hồn sư cấp bậc hồn đế trở lên, tạo ra một đội quân tinh nhuệ vượt xa tiêu chuẩn của Nhật Nguyệt. Huyền Lão đã đặt chọn niềm tin vào thế hệ trẻ, chính thức đặt tên cho lực lượng này là quân đoàn hồn đạo sư Đường môn. Một cuộc chạy đua vũ trang để cứu vãn sự tồn vong của cả đại lục đã chính thức bắt đầu. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.